Hôm nay là chiếu đồ ăn chủ yếu chú Khết ơi. Thôi để ai ăn cơm mới múc, còn ăn cá ăn trước đã. Rồi xin mời đi. Mời ba, mời mẹ. Có thì cho mấy con tự ra ăn cá không? Nè. Cái tô gói còn cái con đã. Gói tô nhỏ gói ít được rồi. Phải nha. Xong nè. Chừng nào mình mới được làm bữa cơm giống vậy. Đây. Rất bình thường. Cá không cái quay gì đâu mà có thịt đâu. Cá chừng nào. Này. Đây là cân nước xào thịt bò này, cái món chờ đợi nhất này. Giòn khựa. Giòn. Rồi. Rồi, Mời. Để chị uống nước ngọt thôi. Thôi chị mời. Con mà hả? Con cứ thấy mà nhà mà ăn ngon thế này là con thấy ngon theo à. Thấy không? Ăn mà thấy ngon hả? Cả nhà vui là thấy tự dưng ngon vui. Dạ. Hồi sáng có hỏi bà Thương, bà nói bận, cái là mới dặn hỏi bà bận cái gì. Có ăn cơm em Đó. cơm nha. Cuối cùng mới lòi ra bà đi chơi với bạn trai. Thiếu cô Thương. Đấy. Thiếu Qua năm ăn giùm tôi đi. thiếu cô Thương với lại thiếu thầy Bình. Vậy More nha. for us right here.